chào cả nhà, chào buổi sáng cả nhà. Hello cả nhà. Con Dương đang ở trường đại học Queen University, là trường đại học của Nữ Hoàng. à, trường trường mà Quang Dương cũng có đi lấy lớp ở đây. Nhưng mà đặc biệt là cả nhà biết Quang Dương đang làm gì không? Quang Dương đang chuẩn bị vô đây nấu nè. Không những là Quang Dương đã từng học đây mà còn làm ở trong đây nữa. Hôm nay thì mình sẽ nấu ở trong trường này. Cả nhà thấy Quang Dương mặc quần áo đồng phục nấu không nè? Thấy chưa? Mặc đồ để đi nấu nè. Bây giờ đi vô trong bếp lớn của cái trường đại học này để mà mình nấu. Nấu hôm nay với ngày mai luôn. Hai ngày họ cần mình thì mình nấu. Thì Quang Dương cũng mới tới buổi sáng này thôi, nấu chắc tới chiều hết. Vậy thôi, vậy mình vô mình nấu cái gì chút nữa, có đồ ăn gặp trong bếp mình quay tiếp nha cả nhà. Ok, bye bye.